Không quan tâm người khác nghĩ gì, bởi vì Định đi xem phim đi, bài cái đoạn anti bài của ông này lên đấy. nó sống trong cuộc đời của bạn mà thôi. So we turn airplane mode. Somebody said that you don't deserve anything, but you only came out here to prove. Listen, wow. Nhưng mà nói anh không thể đi xa cái này. Thành công hỡi chứ sẽ không cái ngày. Chốt thế dễ trong những cú sổ tay bao nhiêu far away và ôm cực đã đầy. Không tiếp tục xuyên đêm đi. Mỗi lần hỏi tới thôi là cứu. Giờ nhìn lại biết ơn thêm nhiều xíu. Đổi được bao đêm làm nhạc trong nhà hiếu. Một giấc mơ kể từ những ngày đầu vì cái nệm cũng không hề thay ra. Thức tao với thành công bao năm giờ mong hôm nào cũng tăng ca. Qua hai cánh của ô tô vẫn window shut như hồi tụi tay ga. Đến lúc ai nhìn lên cũng ao ước những khi chợt thấy sao băng vừa bay qua. Quá khứ với sóng tố pha bão hòa cùng mồ hôi mà mẹ nó tần tảo. Biến cố xin người khó dạy bảo nên biết bản thân mình không có hoàn hảo. Đứng lên đôi em đi xa hơn sau mỗi cùng bóng mà anh theo. Không quan tâm tôi dốc là anh leo I know I take it. đúng rồi. Mọi người hãy hô thật lớn tên của người này nữa. Raju cheers to Raju. Phóng vào thẳng bọn không để tránh. Lùi một bước cho cái nhìn cởi cảnh.